Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh khoai mì chuối hấp. Đây là một món bánh rất là dân dã của người miền Tây. Thì trong công thức này Diễm có cho thêm khoai môn nè, và Diễm pha lại bột làm cho bánh mình để sang ngày hoặc là nguội nó vẫn mềm dẻo và không hề bị cứng, rất là ngon. Thì cách làm đơn giản không có khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh khoai mì chuối hấp với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị khoai mì trước. Thì ở đây Diễm có 3 củ khoai mì, mỗi củ là khoảng 500g. Mình chỉ cần 600g khoai mì thôi, nhưng mà tại vì khoai mì mình mua nó cũng rất là dễ bị hư đó, vì vậy Diễm mua trừ hao. Mình cắt ra thành từng khoanh như vậy nè, sau đó mình lấy vỏ ra dễ lắm. Sau khi lấy sạch vỏ rồi thì mình mang rửa cho sạch và mình ngâm nha. Mình ngâm cái khoảng thời gian từ 1 cho tới 4 tiếng để giúp cho những cái chất không có tốt trong khoai mì nó ra bớt. Khoai mì mình cũng có thể mua nhiều, mình sơ chế xong mình cất vào trong tủ đông đá, khi làm thì lấy ra rất là tiện. Sau khi ngâm nước được 2 tiếng thì bây giờ Diễm sẽ cắt nhỏ. Mình bỏ cái lõi bên trong ra tại vì nó giống như cái xơ, ăn nó sẽ bị cứng. Mình sẽ dùng máy sinh tố mình xay đó, vì vậy Diễm cắt ra cho nó nhỏ để cái máy mình nó xay dễ dàng hơn. Mình cân 600g nha. Mình cho nước vào xay thì nước bao nhiêu cũng được, tại vì cái lượng nước này tí xíu mình sẽ bỏ đi. Tùy cái máy của mình Diễm cho là 700ml nước. Và mình xay thật là nhuyễn nha. Mình chuẩn bị một cái thau và cái đây Diễm ở đây Diễm có cái túi lọc sữa mình không có mình dùng khăn cũng được. Diễm lộn ngược cái túi nó ra cho cái bề trái nó nằm ra ngoài đó, để tí xíu nữa mình giặt mình rửa nó dễ dàng hơn. Đổ phần khoai mì đã xay vào cái túi và mình lấy một ít nước mình tráng lại cái cối xay của mình ha. Rồi sau đó mình sẽ vắt cái phần khoai mì này cho nó thiệt là ráo luôn nha. Cái phần nước mà mình vắt được thì mình sẽ để lại để mình lắng cái phần tinh bột của cái củ khoai mì đó. Đó, mình để yên mình để khoảng từ 1 tới 2 tiếng thì là đủ để cho nó lắng cái nước. Cái phần xác khoai mì còn lại Diễm trút ra và Diễm cân được ở đây là 230g ha. Đó, nó rất là nhuyễn mịn và nó trắng như vậy. Mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần chuối. Chuối để làm ngon thì mình nên chọn chuối sứ hay còn gọi là chuối xiêm. Thì bên đây rất là mắc nên Diễm thử mua cái chuối đông đá này nè. Diễm thấy làm cũng rất là ổn. Thì một gói như vậy nó là 500g và nó có 10 trái. Mình lấy ra ngoài để cho nó tan đá hết rồi mình hãy làm nha. Diễm sẽ lấy một cái chảo đó, Diễm cho chuối vào. Diễm nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 50g đường và 30ml rượu rum hoặc là rượu trắng ha. Có rượu giúp cho cái chuối của mình nó lên màu đỏ đẹp hơn. Nếu mình muốn mình cũng có thể ngâm chuối như vậy trong tủ lạnh qua đêm ha. Diễm thì Diễm muốn làm liền, vì vậy Diễm cho vào cái chảo như vậy và mình bắt lên bếp mình rim chuối tí xíu. Bật lửa lớn và mình nấu cho cái chuối này nó sôi lên. Mình đảo nhẹ cho đường nó tan nha. Khi mà mình thấy nó sôi như vậy thì bắt đầu mình hạ xuống cái lửa trung bình nhỏ. Quan trọng là mình giữ cho cái chuối này nó sôi nhẹ để mình rim nó đó. Tại nếu mà mình để lửa lớn quá thì nước nó mau cạn lắm. Mình sẽ rim chuối từ 7 tới 10 phút. Như vậy giúp cho cái chuối của mình khi nấu nó sẽ lên màu đỏ đẹp và tiết kiệm được cái thời gian mình hấp bánh. Đó, khi mà mình thấy cái nước nó cạn như vậy nè và nó sệt sệt, tới đây là còn đường lại thì mình nhắc khỏi bếp được. Nhắc khỏi bếp thì Diễm gấp chuối ra riêng để mình lấy cái phần nước đường còn lại đó mình đi pha bột. Đó, nước đường còn lại như vậy thì nó rất là ngon. Và bây giờ Diễm cho vào 165ml nước cốt dừa. Mình khuấy ra cho nước cốt dừa và đường này nó hòa đều với nhau mình để sang một bên. Bây giờ mình đi lấy cái nước hồi nãy mình vắt ra đó. Thì sau 2 tiếng nó đã lắng được như vậy nè. Cái nước vàng này mình đổ bỏ đi mình chỉ lấy cái phần bột trắng thôi. Đổ bỏ cái phần nước bên trên mình thu được cái phần tinh bột của củ khoai mì trắng mịn. Thì Diễm cân được 180g. Diễm thấy là 600g khoai mì đó, mình xay rồi mình lấy phần xác và mình lắng nước lúc nào mình cộng lại hai cái phần này nó cũng khoảng 400g là chính xác nha. Cho hết cái phần tinh bột của khoai mì này vào khoai mì mình đã vắt ráo. Diễm cho vào 80g đường, 1/2 muỗng cà phê muối
và 60g bột năng giúp cho cái bánh của mình nó có cái độ kết dính và nó sẽ dai hơn. Mình dùng tay á, mình bóp ra ha, mình trộn cho những cái loại bột á, nó thật là đều hết với nhau, đường nó cũng thấm đều á, thì lúc đó mình mới lấy cái phần nước cốt dừa hồi nãy mình có pha với cái phần nước đường chuối còn lại á, mình cho vào. Diễm thấy có nhiều cách chia sẻ là cái phần bột này mình phải nhồi cho nó khô ráo, mình cầm lên tay được á, nhưng mà Diễm thấy như vậy khi mà mình hấp cái bánh xong á, cái bánh của mình á để nguội nó bị cứng lắm, vì vậy Diễm thích nó mềm như vậy nè. Đó, cái bột như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Ở đây Diễm có 120g khoai môn, Diễm cắt thành sợi, mình cho khoai môn vào như vậy giúp cho cái bánh của mình ăn trúng miếng khoai môn nó bùi bùi và nó lại thơm hơn nữa. Mình cho vào và mình trộn lên cho khoai môn nó đều hết với cái hỗn hợp bột là được. Bây giờ mình đi chuẩn bị gói bánh. Lá chuối thì mình nên chần qua nước sôi ha, giúp cho cái bánh mình khi hấp xong nó không có dính cái màu lá đó. Diễm chần qua vì vậy nó hơi bị ra mũ nè. Mình cần 2 cái lá chuối, cái kích thước thì Diễm có ghi ở đây. Cái lá chuối lớn á, mình sẽ để cái mặt bóng nó nằm bên dưới và mình để cái gân theo chiều ngang nha. Còn cái lá nhỏ thì cái mặt bóng lên trên và mình để cái gân theo chiều dọc. Ở đây Diễm lấy ra 85g cái hỗn hợp bột đó, mình chia ra 1/2, mình cho vào trước. Mình trải ra ha, để mình để cái miếng chuối lên. Cho trái chuối vào. Và mình lấy cái bột còn lại đó, mình cho hết lên. Rồi mình tém làm sao cho cái bột này nó bao đều hết cái trái chuối là được. Sau đó mình sẽ cuộn nó lại. Nếu mà mình không có lá chuối mình có thể sử dụng giấy nến nướng bánh để mình gói, nhưng mà Diễm thấy cái bánh của mình nó dễ bị khô hơn là mình dùng lá chuối. Bánh này thì mình gói rất là dễ ha. Sau đó mình kẹp 2 cái đầu lại như vậy. Và mình sẽ bẻ nó xuống á, tùy mình thích á, mình gói kiểu nào cũng được hết, quan trọng là mình gói cho nó kín cái bánh lại là được. Đó, mình túm lại xong mình bẻ sơ lại tí xíu, mình chỉnh lại sau. Quay qua đầu bên đây mình cũng làm y chang như vậy. Rồi mình bẻ xuống. Cái phần chuối này nè, nó không được đẹp nè, Diễm lấy ra và Diễm xếp lại. Như vậy thì giúp cho cái bánh của mình nhìn nó đẹp hơn. Đó, chỉnh lại tí xíu, vậy là mình xong. Tổng cộng mình sẽ làm được 10 cái bánh ha, và Diễm cho vào sửng Diễm hấp một lượt luôn. Cái sửng của Diễm là 28cm đường kính á. Nước thật là sôi á, mình cho cái sửng bánh lên và mình hấp trong khoảng thời gian từ 1 tới 2 tiếng nha, ở cái lửa trung bình. Thì trong cái khoảng thời gian này á, khoảng 40 phút á, mình nên chăm thêm nước, hoặc là tùy cái sửng hấp của mình á, nó chứa được nước nhiều ha ít đó. Chăm nước á, thì mình sẽ chăm nước sôi ha, và mình lại tiếp tục mình hấp. Thì Diễm có hấp thử 1 tiếng á, thì Diễm thấy cái bánh cũng đã chín rất là ngon, nhưng mà cái trái chuối á, nó không có được đỏ. Nếu mà mình muốn chuối nó đỏ ngon thì mình phải hấp thời gian lâu, thì là ít nhất là 2 tiếng ha. Diễm thấy nếu mà mình làm ở nhà mình ăn đó, mình hấp 1 tiếng là cũng đủ rồi, mình tiết kiệm điện ha. Bánh này á, thì vừa hấp xong á, nó sẽ mềm, tại vì mình pha cái bột nó mềm đó. Nó còn rất là nóng luôn. Mình nên để cho nó nguội khoảng cỡ 15 cho tới 30 phút á, thì mình ăn rất là ngon. Cái này là Diễm để nguội được 15 phút rồi nè, để Diễm mở ra thử. Bánh á, mà nó còn nóng á, thì mình mở ra nó trong vắt luôn, rất là đẹp. Bánh này á, nếu mà mình có chuối xiêm tươi 9 cây á, thì Diễm nghĩ mình làm nó sẽ lên màu đẹp tuyệt vời luôn. Để Diễm cắt ra thử. Bánh vừa hấp xong á, thì cái bột nó rất là trong, nhưng mà khi mình để nguội á, cái này là bánh Diễm để sau 8 tiếng thì nó đục hơn, nhưng mà mình ăn nó vẫn mềm dẻo và nó không có bị cứng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.